Suốt đêm không về. Không ngờ cậu lại qua đêm bên ngoài. Gì vậy trời? Lúc mình về cậu đã ngủ rồi. Lúc mình đi cậu còn chưa dậy. Liều thế cơ à? Khâm phục quá. Đừng nhắc nữa, đang rối rắm lắm đây. Nhạc Thiên Linh đang xem nội dung dự án của chúng ta kìa. Vậy Hàng sắp xếp cho cậu ấy so tài tác phẩm với một người tuyển dụng ngoài. Trông thế này chắc là đang rối rắm. Ngày mai là hết hạn nộp rồi. Đúng là gấp quá. Quản lý thời gian là tiêu chuẩn thấp nhất của phòng kinh doanh số 9. Nếu điều này còn không làm được thì cứ ngoan ngoãn ở yên chỗ cũ đi. Cậu đúng là đã dành hết sự dịu dàng cho Quậy Xoắn. Nếu mình dùng màu sắc đơn trên diện rộng làm màu sắc chính cho nhân vật, điểm xuyết thêm một ít màu phụ, hẳn là có thể cân bằng cảm nhận tổng thể. Phong cách game thiên về tự do. Đường nét chi tiết không phải là trọng tâm, tóc tai phải bay bổng hơn chút. Mục đích ban đầu khi làm hiệp lộ của Cố Tầm là gì? Trọng tâm game. Đúng, trọng tâm. Nét đẹp thẩm mỹ phương Đông, võ hiệp đời mới, sức mạnh vượt ngoài hiện thực. Từ chối lời mời lương cao từ nước ngoài, kiên trì với lý tưởng của bản thân. Dù vô số người ngăn cản, ta vẫn hướng tới. Đây chính là trọng tâm tinh thần của hiệp lộ. Không phải chứ, mất mạng rồi. Thiết kế tổng thể cũng khá ổn. Màu sắc và chi tiết đều phù hợp với phong cách của hiệp lộ. Định hướng cũng tốt, nhưng xét tổng quát thì vẫn khá bảo thủ. Chọn phong cách ổn định, nhưng ít nhất cũng không mắc lỗi. Khí thế, sức lực và đường nét cơ bắp của nhân vật đều ổn.
Nếu chỉ có một người đăng tác phẩm thì cứ quyết định vậy đi. Xin lỗi, phòng bọn tôi bị mất mạng. Tôi không biết đã gửi được email chưa, cho nên tôi đừng kiếm cớ cho sự chậm trễ của cậu. Đã quy định là 8 giờ thì cậu nên cân nhắc trước tất cả các nhân tố có thể xảy ra. Xin lỗi, hai người có muốn xem qua không? Tác phẩm không được đăng trong thời gian quy định thì không cần phải xem đâu. Nhưng phòng bọn tôi mất mạng thật mà. Tôi... Làm phiền rồi, sếp Cố. Sếp về, cảm ơn anh. Mong có cơ hội học hỏi thêm từ anh. Sếp Cố, lúc nãy tôi đã hỏi rồi. Sáng nay đúng là phòng dự án số 1 bị mất mạng. Không rõ nguyên nhân, nhưng lúc nãy bỗng dưng có mạng trở lại. Tôi đoán là hành vi cố tình. Vậy Thiên Linh, nhân sự đã gửi thư mà nhận việc rồi, không sửa được nữa. Được. Sếp Cố, không có chuyện gì nữa thì tôi ra ngoài đây. Thiên Linh, cô xem cái này đi. Tam Bùi Dân. Mọi người đều phải đi à? Đúng thế. Hơn nữa Tam Bùi Dân năm nay còn có thể dẫn theo người nhà. Đãi ngộ công ty chúng ta ổn phết đấy chứ. Nói vậy thì Cố Tầm sẽ dẫn theo bạn gái nhỉ? Mấy hôm đó tôi bận chuyện tốt nghiệp, tôi không đi đâu. Sao cô lại bảo không đi? Thế này là cô đang đợi đích thân lão tưởng qua tận nơi tìm cô à? Lão tưởng là người rất để ý tới việc gắn kết tinh thần đội nhóm. Lúc này mà cô lại tự đâm đầu vào họng súng. Cẩn thận, vừa tốt nghiệp đã thất nghiệp. Hơn nữa, cô bảo mình bận chuyện tốt nghiệp. Cô nhìn người ta xem, phòng kinh doanh số 9 đấy. Phòng kinh doanh số 9 có 2 sếp cũng sắp tốt nghiệp mà. Cô lấy việc này ra làm cớ thì hơi khiên cưỡng đấy. Đi mà, bắt buộc phải đi. Đúng là không hiểu nổi cậu. Dốc dáng có, nhan sắc có, đàn ông tán cậu phải xếp hạng 50 dòng sân vận động. Không, 50 dòng thì lố rồi, 5 dòng thì còn có. Cố Tầm khác với họ ư? Cậu không hiểu, Cố Tầm khác biệt so với họ. Đây nhỉ, đúng không? Công ty sắp xếp ở đâu thế?
Chắc là tòa này đấy. Cậu sao thế? Tôi có sao đâu. Này, gần đây tôi thấy cậu cứ buồn thiêu suốt. Trong lòng có chuyện gì à? Chẳng có việc gì để vui cả. À, Xích Tử, công ty bảo tem bùi dinh của công ty được dẫn theo người nhà mà. Sao cậu không dẫn bạn gái theo? Cố Tầm cũng thế. Cố Tầm đâu có bạn gái. Tôi thì yêu cầu cao quá, không tìm được người phù hợp. Cậu ấy có bạn gái rồi mà nhỉ? Tôi nghe nói thế. Ai bị chuyện vậy? Cố Tầm từ nhỏ tới lớn chưa yêu bao giờ. Độc thân từ trong trứng. Bạn gái ư? Không có. Ngon thật. Không phải đâu. Tôi nghe cậu ấy nói Tết phải về nhà ở bên bạn gái mà. Bạn gái? Đây là chiêu cậu ấy thường dùng để từ chối người khác. Một năm tôi phải thấy cậu ấy dùng ít nhất 10 lần. Một phát ký mạng, cắt đứt mối lo về sao. Không ai làm phiền cậu ấy nữa. Giỏi ghê. Yên tâm đi. Không có, hóa ra là để từ chối người khác. Xích Tử, cậu ăn nhiều vào. Cảm ơn, ăn nhiều vào, cái này ngon này. Ăn nhiều vào. Mọi người ăn đi. Nhiều vào, ăn nhiều vào. Cảm ơn. Ăn nhiều vào. Cố Tầm không có bạn gái thì cậu vui gì? Có đâu. Tem bùi dinh của công ty nên vui thôi. Vui à? Sao mặt cậu đỏ thế nhỉ? Mặc kệ tôi nóng. Tôi uống bia. Không được sao? Uống bia nên nóng à? Được. Chút nữa. Xin chào. Cậu cosplay ai thế? Cố Tầm cosplay ai? Lại gần chút. Mặt nạ màu vàng. Người này giống Cố Tầm ghê. Xin chào buổi tối. Chúng ta sắp bắt đầu tiết mục trò chơi rồi. Vậy thì trò chơi đầu tiên trong tối nay của chúng ta tên là 123 phiên bản hóa trang. Hôm nay mọi người đều đeo mặt nạ, ai cũng không biết người kia là ai, đúng không nào? Luật chơi rất đơn giản, tương tự với trò hồi nhỏ chơi thôi. Nhưng hôm nay ai chưa vượt qua vạch đích sau 1 phút thì căn cứ vào phong cách hóa trang hôm nay sẽ nhận được phần thưởng đặc biệt. Vậy mọi người đã sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu ngay nào. Một, hai, ba. Đứng lại. Bên này trượt ra ngoài cả rồi. Được, chúng ta tiếp tục. 1, 2, 3. Đứng lại. Bên này loại hết. 1, 2, 3. Đứng lại.
Cả đám bên này đều bị loại. Được, chúng ta tiếp tục. 1, 2, 3. Đứng lại. Vừa đúng lúc hết giờ, chúng ta còn lại ở đây. Một công chúa và một hoàng tử. Chúng ta mời hoàng tử và công chúa lên sân khấu, được không nào? Vừa hay là một đôi nam nữ. Vậy mọi người nói xem, chúng ta trừng phạt, à không, khen thưởng gì đây nhỉ? Vậy chúng ta yêu cầu họ mắt đối mắt 30 giây nhé mọi người. Không được, không được. Hôn một cái. Sao tôi nghe thấy mọi người đang kêu gọi hôn một cái nhỉ? Dân, vậy thì hôn một cái đi. Hôn một cái. Chúng ta còn chưa biết hoàng tử và công chúa của chúng ta là ai. Thế này đi, bây giờ chúng ta công bố nhé. Tất cả mọi người đều gỡ mặt nạ của mình xuống nhé. Thiên linh, thiên linh. Không phải mặt nạ màu vàng sao? Là cô à? Sếp Cố, mặt nạ của cậu ngầu thật đấy. Rất hợp bộ đồ của cụ. Tôi cũng thấy rất hợp, đúng không? Cho cậu đeo đấy. Cảm ơn nhé. Sao lại là anh? Vậy có phải chúng ta cần bắt đầu hôn một cái rồi không? Hôn một cái. Tôi thấy hơi mắc cỡ. Đúng, như này không ổn với phái nữ lắm. Hay là chúng ta đổi sang cái khác được chứ? Vậy thì đổi thành chóp mũi. Chạm chóp mũi 30 giây được không? Mọi người thấy chúng ta đổi sang chạm chóp mũi 30 giây được không? Được. Vậy thì chúng ta chạm chóp mũi. Chạm chóp mũi. Để tôi. Sao thế này? Không biết. Sếp Cố được quá. Cách cứu giúp của sếp Cố đặc biệt ghê. Cảm ơn nhé. Không có gì. Cảm ơn vị dũng sĩ này. Cũng cảm ơn công chúa và hoàng tử của chúng ta. Sao thế này? Sao lại vui thế? Tôi cho cô xem này. Tôi có một vũ khí bí mật.
Đây là gì? Tôi nói cho cô biết, các phòng khác đều đã bắt đầu liên quan nội bộ rồi. Cô xem, phòng chúng ta đang làm gì đây? Chán quá đi. Đồ uống giải rượu ngàn chén không sai, mà tôi chuẩn bị cho mình khỏi cần dùng luôn. Cô biết không, phòng kinh doanh số 9 đều uống say cả, hào hứng lắm. Cô nói gì cơ? Phòng kinh doanh số 9 uống say rồi à? Thế có phải Cố Tầm cũng uống say rồi ư? Cô cho tôi mượn nhé. Tôi còn chưa được uống ngụm bia nào đâu. Mặc dù sân vận động của trường Kinh Hải đúng là rất đẹp, nhưng mình nằm thế này sẽ bị cảm lạnh mất. Anh có biết tận hưởng không vậy? Sao mà quý mạng quá thế? Vì có người đã nói với tôi rằng chỉ cần sống đủ lâu là sẽ có cơ hội lật ngược tình thế. Chuyên gia khai sáng tâm hồn nào đưa ra chân lý này thế? Kiểm tra thử tình hình ôn tập dạo này của cô nhé. Câu đầu tiên của bài A Phòng Công Phú: 6 dương tầng, 4 bể là một, núi thuộc trơ trọi, A Phòng dựng lên. Tôi nhớ thật mà. Nhìn từ trái đất, hành tinh sáng nhất trong hệ mặt trời là hành tinh nào? Là sao Kim? Hệ tư tưởng Thiết Nhật Tâm xuất hiện vào thế kỷ 16. Một phi hành gia trên mặt trăng ném lên trên một quả bóng nhỏ có khối lượng m. Thời gian quả bóng rơi trở lại điểm ném lạc. Biết rằng mặt trăng và trái đất có tỷ lệ khối lượng là V, và tỷ lệ bán kính là quận trên bề mặt trái đất và tốc trọng trường là gì? Vậy xin hỏi, khi phi hành gia ném bóng lên, vận tốc ban đầu của bóng là? Năm bằng TG chia cho 2 quy bình phương. Tiếp đi. Anh có câu nào khó hơn chút không? Tôi sẽ cho anh thấy cái gọi là đức triết, thể thực mỹ, lao, văn, toán, lý, hóa, sinh phát triển toàn diện. Sự phát triển quan điểm tiến hóa vũ trụ tại Trung Quốc từ thời Tây Hán, Hoài Nam Tử Thục Chân Huấn đã chỉ ra rằng chỉ là được rồi. Anh mới là người đức triết, thể cực mỹ, lao, văn, toán, lý, hóa, sinh toàn diện phát triển. Được chưa nào? Nhanh đi thôi. Hoài Nam Tử Thục Chân Huấn đọc thế nào nhỉ? Tôi nhớ ra rồi. Ai vậy? Ai thế? Chị, ai vậy? Đứng lại. Hoài Nam Tử Thục Chân Huấn chỉ ra rằng từng có khởi đầu, cũng từng chưa khởi đầu, thậm chí còn có thời khắc cái chưa khởi đầu ấy còn chưa từng xuất hiện. Tôi nói đúng không? Đúng rồi. Hôm nay cảm ơn anh nhé. Mặc dù vì bị oan ức nên tôi mới chán nản chút, nhưng không thể ngăn cản bước chân tôi đến dưới Đại học Kinh Hải. Đi đây. Đi đâu thế? Về nhà chứ đâu. Kẻo mẹ tôi lại tưởng tôi không về thật rồi lại khóc mất. Tối quá rồi, để tôi đưa cô về. Vậy bài này, nếu FC dùng góc với AB, tìm giá trị độ lệch tam A của hình elip. Vậy bài này nên dùng cách nào để giải? Dùng phép đoán giá trị đặc biệt. Đúng rồi, dùng phép đoán giá trị đặc biệt nhé.
giá trị đặc biệt. Rồi đầu tiên chúng ta thay điểm A vào đâu nào? Phương trên elip, đúng không nào? Sau đó sẽ biết được gì? Ở trên elip, đúng không? Sau đó lại có thể làm gì? Lần lượt đặt KAQ và KAT thành 1 và âm 1, đúng không? Sau đó có thể lập ra phương trình gì? Có thể lập ra việc gì phải cây mạnh như thế? Bị đình chỉ học rồi còn tới, hiểu chưa? Lần sau nếu gặp bài như vậy, vẫn dùng cách này để giải. Hôm nay dự báo thời tiết nói có mưa to đấy, cẩn thận bị ướt mưa. Biết rồi. Khổ nhục kế bắt đầu rồi. Để mưa càng to hơn chút nữa đi. Vậy chúng ta xem bài tiếp nhé. Lật trang tiếp theo. Bài 14, đúng không? Bài này là gì? Là 5 tình nguyện viên của Olympic được phân đến 4 vị trí phục vụ ABCD ngẫu nhiên, mỗi một vị trí có ít nhất 1 tình nguyện viên. Còn nhớ lần trước cô nói với các em giải thế nào không? Sao bảo có cảnh báo mưa to cơ mà. Bộ áo mưa này làm mình chết nóng rồi. Giải thế nào? Phụ huynh của Cố Tuyết Giao không quan tâm gì tình hình học tập của con cái. Con bé đã bị đình chỉ học rồi còn không đến, để gia sư như em tới để thuyết phục. Nơi mà không dạy là lỗi của người cha. Em một ngày làm thầy cả đời là lỗi của em. Em đừng nhận hết về mình. Chi qua, tôi nói cho em biết, chuyện này ai thuyết phục cũng vô ích thôi. Học sinh phải học tập. Trường số 7 coi trọng học tập. Chỉ cần tôi vẫn còn ở vị trí trưởng ban giám thị ngày nào, những nhân tố ảnh hưởng học tập đều phải rời khỏi khuôn viên trường. Vậy chúng ta ra ngoài thôi. Làm gì? Lâu quá rồi không về trường. Em muốn ra ngoài đi dạo. Thầy không đi, em tự đi đi. Thầy dẫn em đi, uống trà. Em làm gì thế, em? Nào. Không tận hưởng nỗi sự cô đơn. Thật tình. Tốt quá. Dịch Thiên Úc. Dịch Thiên Úc. Sao em lại qua đó rồi? Em biết làm chưa? Em biết rồi à? Em biết rồi thì cả lớp đều biết. Nào, em nói cô nghe. Câu này nên áp dụng phương pháp gì để giải được? Lâu lắm rồi không về trường rồi nhỉ? Thầy phó, hôm nay nóng quá. Đương nhiên rồi. Nếu không sao thầy phải mặc áo cộc. Sao con bé này bị ốm còn cố đi học? Khao khát tri thức mà thầy. Thầy phó,
Mình chu đáo thật. Mình phải đỗ đại học Kinh Hải. Sao con bé này bị ốm còn cố đi học? Khao khát tri thức mà thầy. Gọi Cố Tuyết vào lớp 12A8 lên đây. Chuẩn bị cho cô đấy. Tôi không uống. Ôi đúng thật là kế hoạch không theo kịp thay đổi. Suýt nữa tôi chết nóng. Ở bên ngoài rồi. Nói đi, kết quả thế nào? Tất nhiên là đại thắng. Tôi được học lại rồi. Chúc mừng nhé. Nhưng người đổ oan cho cô không bị phạt. Cô phục được sao? Cô ghét nhất là bất công mà. Tôi sợ đau với trẻ con làm gì? Làm giảm đẳng cấp của tôi. Cô không phải trẻ con. Phải. Anh bận làm gì thế? Có chuyện gì thì nói. Đừng lại gần tôi như vậy. Chủ yếu là tôi còn một chuyện muốn nhờ anh giúp. Tôi giúp cô đi học lại rồi. Còn chuyện gì nữa? Đi học lại là đi học lại. Nhưng chủ nhiệm có một điều kiện. Thầy ấy nói lần sau thi thử tôi phải dò được tập 100 của khối. Bao nhiêu? Cái gì cơ? Tập 100. Anh Lận à, đừng đi mà, giúp tôi đi mà. Đừng lấy chiêu đối phó với thầy phó ra dùng với tôi. Anh ngồi xuống trước đã. Ngồi đi mà. Ngồi xuống đi. Đưa bản điểm lần trước của cô cho tôi xem. Lấy ra đây. Thầy phó, không đùa đấy chứ. Đọc đi. Văn 89, tiếng Hành 81. Toán 58 điểm. Tại vì lúc thi toán tôi bị hoảng sợ nên phát huy kém mọi ngày. Xếp hạng 2 cả khối từ dưới lên. Khối cô có tổng cộng bao nhiêu người? 500 người. Anh đừng không tin. Trước khi lên lớp 11 thành tích của tôi thực sự rất tốt. Chỉ là sau này tôi bị thế giới tươi đẹp làm mờ mắt. Nhưng mà giờ tôi biết hối cải rồi. Giờ trong mắt tôi chỉ có học tập. Này bạn Cố, trong mắt chỉ có học tập. Đừng nhớ thương thành tựu ngày xưa của cô nữa. Tuy đó vốn không được coi là thành tựu. Từ nhỏ tới lớn anh thật sự chưa từng ăn đồng vì cái miệng mình à. Còn hơn 3 tháng nữa là tới kỳ thi thử đầu tiên. Trừ khi một ngày suốt 24 tiếng cô không ngủ không nghỉ, đọc một lần 10 dòng, đọc xong không quên. Nhưng mà tôi không đơn thương độc mã. Tôi có bông. Tôi à, bông. Anh sẽ giúp tôi mà.
Thời gian cấp bách, nhiệm vụ nặng nề. Giờ chúng ta bắt đầu thôi. Anh chuẩn bị từ trước rồi à? Điều đầu tiên trong mục tiêu là sắp xếp kế hoạch ôn thi thử. Thời gian và chu kỳ ôn tập mỗi môn phải phù hợp với đường cong lãng bên Ebbinghaus. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1. Xe cấp cứu ambulance. Tối đa limit 1, 2, 3, 4. Thanh toán. Chào chị. 50 tệ. Cảm ơn. Đặt câu bằng cấu trúc giả định. Lượng vận động của tôi đã đạt đến mức tối đa. Nếu xảy ra tình huống sau đây, có lẽ tôi phải gọi xe cấp cứu. Nếu tôi cứ chạy tiếp thế này. Có tiến bộ. 1, 2, 3, 4. Tinh bột là đường gì? Đường đa. Thế đường đơn thì sao? Đường Diocese, Nose, Glucose, Galactose. Dù sao là loại đường gì, anh cũng không thích ăn. Cũng không phải tuyệt đối như thế. Bài tiếp theo. Anh ra bài nào mà tôi cũng biết được không? Đường Diocese, Glucose, Glucose, Galactose. Cây công nghệ, cân bằng TGT, hệ thống kinh tế, kể chuyện qua môi trường. Vợ à? Bà bảo Minh Trịch đang trả lời. Những cái gì thế? Còn phải hỏi à? Nên là biết ngay câu hỏi môn lịch sử. Môn lịch sử. Ông nói xem, nhà mình đúng là các cụ phù hộ. Một cậu cao vừa đi, lại có một cậu lựng tới. Sắp đến ngày Tết rồi, còn phải dạy học cho hai đứa quỷ đội nợ nhà mình. Tốt quá đi mất. Đúng thế, tôi bảo này, tranh thủ trước khi đến Tết mời cậu lựng tới nhà để một bữa thịnh soạn đi. Đúng. Tuyết Giao à, để chị nói với em ấy mấy câu đi. Sao thế? Tìm cô ấy có chuyện à? Nhưng mà anh cô ấy đẹp trai lắm. Em khỏi lo chuyện của chị. Chị muốn con bé dạy chị. Rốt cuộc con bé dùng cách gì có thể làm em sắp ăn Tết rồi mà còn không nghỉ. Còn chị muốn khuyên em ăn bữa cơm đoàn viên cũng khó như vậy. Bố mẹ em quyết định đón Tết ở Hai. Chị lấy vé máy bay cho em rồi. Nếu em không đi, tự nghĩ lý do đi. Lệch múi giờ quá. Vậy từ xa cũng không tiện. Vậy cũng không tham gia tiệc cuối năm của Lận Tề à? Trùng hợp quá, có hẹn rồi. Anh Lận, hôm nào trước Tết đến nhà tôi ăn cơm đi. Cơm cảm ơn. Em làm đàn anh đúng là đủ tư cách đấy. Nhà em có đơn chuyển phát nhanh. Em học mua hàng online từ bao giờ đấy? Em chưa đến 5 tuổi mà em dạy miễn phí lâu vậy. Người ta biết báo đáp, tặng em thôi.